Tôi mua 6 hộp thì tôi dùng hết 5 hộp thì tôi đã thấy có hiệu quả. Nhất là coi nó đã hết thâm. Thì đây các người nhìn thế này trước là thâm tím rồi cơ. Bây giờ nó chỉ cần hơi nốt một tí thôi. Một, hai nữa là coi là cứ có cái chấm đen đen nó đưa đi đưa lại. Mà nó đen hơn mà nó to. Thế nhưng bây giờ nó thu mới uống hết 5 hộp mà nó thu nhỏ vào và bây giờ nó hết cái màu đen nó sang màu nâu hơi một tí thì thôi. Nếu như tôi phải thế này mãi mãi thì tôi mới thế nhìn thấy tí. Đấy. Nhất cái hai là không mỏi mắt nữa. Mắt nó không mỏi nữa. Giúp tôi rất là mỏi mà không ngủ được. Tìm lại được ánh sáng cho đôi mắt, tinh thần của cô cũng được cải thiện hơn rất nhiều. Vừa minh mẫn, vừa hoạt bát. Điều vui mừng nhất là cô giữ được thủy tinh thể tự nhiên của đôi mắt mà không cần phải phẫu thuật.